Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần, số 30, số khép lại cho tuần từ 30 tháng 8 cho đến mùng 5 tháng 9 và mở ra những lưu ý cho tuần mới từ mùng 6 cho đến 12 tháng 9. Thưa ông Trần Khắc Minh, trong tuần vừa qua, chúng ta đã chứng kiến là kỳ NFP cho tháng 8 đã được công bố với số liệu vượt ngoài dự báo. Ông có đánh giá như thế nào về kỳ NFP vừa được công bố tuần vừa qua? Vâng, cuối tuần vừa qua chúng ta được chứng kiến công bố chỉ số non-farm payroll kỳ tháng 8 khá bất ngờ. Đó là số việc làm được tạo ra trong kỳ chỉ có 235.000 việc làm trong lĩnh vực phi nông nghiệp và nó thấp hơn rất xa so với con số dự báo là 725.000. Thậm chí nó thấp hơn cả dự báo bi quan nhất. Đó là một số liệu mà có thể đánh giá là yếu nhất tính từ đầu năm đến giờ, tức là tính từ số liệu tháng 1 năm 2021 cho đến bây giờ. Trong số liệu này thì tổng cộng lại người ta tính toán rằng việc làm phi nông nghiệp tăng lên được 17 triệu kể từ tháng 4 năm 2020. Nhưng vẫn sụt giảm 5,3 triệu, tương đương với xấp xỉ 3,5% so với mức trước đại dịch là tháng 2 năm 2020. Như vậy, số việc làm được tạo ra vẫn chưa đạt được mức tiến bộ như kỳ vọng của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ đã đánh giá trong hội nghị Jackson Hole vừa qua. Thêm vào đó thì mặc dù tỷ lệ thất nghiệp đạt 5,2% như dự báo, nhưng cho dù là giảm so với cả 5,4% ở kỳ trước thì đáng lưu ý là tỷ lệ thất nghiệp ở người da đen và da màu lại đã có dấu hiệu tăng lên. Số liệu non-farm payroll công bố được cho là rất tệ và ngay lập tức làm cho thị trường phản ứng rất mạnh. Đồng đô la Mỹ bị bán ra mạnh, sau đó là lợi tức trái phiếu sụt giảm và cuối phiên giao dịch thì các chỉ số chứng khoán có suy giảm đôi chút. Vậy thì trong cơ cấu của tổng số việc làm đã tạo ra trong kỳ tháng 8 thì có một số lưu ý là trong ngành thương mại bán lẻ thì số việc làm bị giảm đi 29.000 việc làm. Và trong lĩnh vực giáo dục tư nhân mặc dù có tăng 40.000 việc làm nhưng giáo dục công thì lại mất 21.000 việc làm. Đó là những số liệu đáng lưu ý của non-farm payroll. Kết hợp với các số liệu gần đây như số liệu về GDP, số liệu về ISM, PMI cũng như là số liệu về CPI và tỷ lệ lạm phát tăng bất thường thì có thể cho chúng ta một cái nhìn khá là không ổn. Đó là khi mà nền kinh tế Mỹ có dấu hiệu chững lại, lạm phát tăng lên, việc làm không được toàn dụng thì có thể nền kinh tế Mỹ sẽ có nguy cơ rơi vào tình trạng lạm phát trì trệ. Tiếng Anh gọi là stagflation. Chúng ta chưa vội kết luận mà đây mới chỉ là đánh giá sơ bộ và có thể là trong một vài tháng tới thì chúng ta sẽ có những đánh giá tốt hơn. Vâng, xin cảm ơn ông. Và trong phần tiếp theo của chương trình, chúng ta sẽ cùng tiếp tục phân tích về chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ, ký hiệu là DXY, các thị trường tiền tệ mà chúng ta thường hay theo dõi như là Euro USD, Yên Nhật USD, các thị trường hàng hóa như vàng, dầu thô
Đồng thời, chúng ta cũng sẽ có những lưu ý sơ bộ dành cho Bitcoin. Chúng ta đi vào phần phân tích đánh giá sức mạnh đồng đô la Mỹ, các cặp tiền và hàng hóa như thường lệ. Đầu tiên, về sức mạnh đồng đô la Mỹ đại diện bằng chỉ số DXY hay còn gọi là USD Index, thì trong tuần vừa qua chúng ta thấy chỉ số này vẫn tiếp tục đi xuống, thậm chí đóng cửa tuần ở phía dưới đường neckline màu đỏ trên đồ thị kỹ thuật do ảnh hưởng của hội nghị Jackson Hole cũng như là chỉ số non-farm payroll công bố trong kỳ tháng 8 vừa qua. Thì đánh giá ngắn hạn có thể DXY sẽ đứng vững trên mức 91.75 và hồi phục. Nhưng trong trường hợp mức 91.75 bị bẻ gãy vào đầu tuần tới thì chỉ số này sẽ tiếp tục đi xuống khu vực 90.5 cho đến 90.0, có thể thấp hơn. Trong trường hợp mức 91.75 được giữ vững thì có thể hồi phục lên khu vực 92.13 cho đến 92.3, thậm chí cao hơn là 92.63. Chúng ta cần quan sát kỹ bởi vì chỉ số này ảnh hưởng đến toàn bộ thị trường tài chính nói chung. Cặp tiền euro đô la Mỹ theo đồ thị ngắn hạn thì đang tiến sát khu vực 1.1908 đến 1.1974. Nếu vượt qua được mức 1.1974 thì có thể cặp này sẽ đi lên tiếp khu vực 1.2250 cho đến 1.23 hoặc cao hơn. Ngược lại, nó có thể lùi lại để retest lại khu vực xấp xỉ 1.17 nếu đường trendline màu đỏ bị bẻ gãy một lần nữa. Cặp tiền thứ hai chúng ta vẫn hay phân tích đó là cặp đô la Mỹ Yên Nhật. Nhìn đồ thị ngắn hạn, chúng ta thấy nếu cặp tiền này vẫn tiếp tục dao động ở dưới mức 110.79 thì nó vẫn có khả năng hướng xuống khu vực 108.5 cho đến 107.7 hoặc thấp hơn. Ngược lại, nếu vượt qua mức 110.79, nó có thể hướng lên 112.5 cho đến 114 hoặc cao hơn. XAU trên USD, còn gọi là vàng chỉ số. Nhìn đồ thị ngắn hạn, chúng ta thấy XAU đóng cửa tuần đã vượt qua được mức 1817 và theo đánh giá ngắn hạn nó có thể hướng lên khu vực 1833, 1835. Nếu vượt 1835 một cách dứt khoát, nó sẽ tăng tiếp lên 1858, thậm chí lên xa hơn là 1915. Ngược lại, nếu điều chỉnh đầu tuần mà mức 1817 không giữ vững, nó có thể quay trở lại dao động ở khu vực 1817 cho đến 1795. Vàng thì tôi cũng không nghĩ rằng là nó sẽ tăng mạnh. Tuy nhiên mọi sự thì vẫn có thể xảy ra. Chúng ta vẫn lưu ý rằng cho dù là không chắc chắn, nhưng trong những tình huống đặc biệt thì giá vàng có thể tăng tốc lên hoặc xuống rất nhanh. Cuối cùng, dầu thô chuẩn WTI. Nhìn đồ thị ngày, chúng ta thấy trường hợp dầu thô trong tuần tới có thể vượt qua hẳn mức
71.38 thì nó sẽ hướng lên khu vực 73.84 hoặc cao hơn. Nhưng nếu chỉ dao động ở khu vực thấp hơn mức 70,39 đô la Mỹ một thùng thì có thể sẽ tiếp tục điều chỉnh xuống vùng 66 trên 65 đô la Mỹ một thùng, thậm chí là thấp hơn. Đó là đánh giá ngắn hạn về kỹ thuật. Ngắn hạn ở đây có thể là 7 cho đến 10 phiên giao dịch tiếp theo. Cuối cùng thì chúng ta thấy Bitcoin đang có vẻ như sẽ vượt qua được mức cản khá mạnh là vùng 50.000 cho đến 50.400. Nếu vượt qua thì sao? Vượt qua thì tôi đánh giá có thể lên thêm khoảng 1-2.000 nữa. Nhưng nếu vượt mạnh qua khu vực 52.000 thì Bitcoin mới có thể tăng tốc được. Ngược lại, Bitcoin vẫn có xu hướng là sau nhịp tăng ngắn hạn này sẽ đi vào một giai đoạn điều chỉnh khá mạnh và dài, có thể ở đến tận đầu năm 2022 mới có thể lại hồi phục đi lên. Đó là những gì tôi đánh giá trong tuần tiếp theo. Hy vọng các bạn sẽ cẩn thận và có những đánh giá riêng của mình để kinh doanh tốt hơn. Hẹn các bạn kỳ sau. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Và xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Và thưa quý vị và các bạn, chúng ta hãy cùng theo dõi thị trường cũng như là quay trở lại chương trình vào thứ 2 tuần sau để chúng ta cùng tiếp tục đưa ra những lưu ý cũng như là dự báo cho xu hướng tiếp theo của thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.